Hàn Quốc là một cái điểm đến mà ngoài mong đợi, nhưng mà mình cũng không ngờ là mình đã crush với đất nước này. Tập trung rất là nhiều gallery và bảo tàng nghệ thuật. Mình mới tham quan xong Tung Hô Museum. Khi mà mình đã đến cái khu này rồi thì mình có thể dành thời gian cả ngày để tham quan các cái triển lãm nghệ thuật ở đó. Xin chào các bạn, mình là Dương và kênh Dương R Kudo của mình thường chia sẻ những nội dung về các triển lãm mỹ thuật và những review của mình về sách nghệ thuật. Thì trên cái hành trình đi đây đi đó của mình, Hàn Quốc là một cái điểm đến mà ngoài mong đợi, nhưng mà mình cũng không ngờ là mình đã crush với đất nước này. Và mình đã đến Hàn Quốc 2 lần, ghé cả Busan lẫn Seoul. Với chút kinh nghiệm của mình xin phép được chia sẻ với các bạn tổng hợp những cái địa điểm dành cho art lover, những cái bảo tàng và gallery nghệ thuật, những điểm đến văn hóa lịch sử mà những người yêu thích cái đẹp chắc chắn sẽ rất muốn đến. Tất nhiên đây sẽ là một video rất là dài với rất là nhiều thông tin, do đó các bạn có thể chia ra làm nhiều lần để xem. Còn bây giờ mời các bạn chú ý theo dõi nha. Nếu các bạn thích khám phá theo hành trình riêng của bản thân, thích đến những cái điểm đến không có rập khuôn trong các tour du lịch, thì tất nhiên là các bạn nên du lịch tự túc giống như mình rồi. Du lịch Hàn Quốc đối với người Việt Nam thì chủ yếu khó nhất là cái khâu visa thôi. Còn lại mọi thứ từ book vé máy bay, book khách sạn cho đến lên lịch trình đi như thế nào, mọi thứ các bạn đều có thể tranh thủ những cái lúc rảnh á, các bạn lên làm ở trên online hết trơn rất là dễ dàng. Bản thân mình thì có học vài từ tiếng Hàn Quốc để làm vốn, rồi mình sử dụng thêm với app dịch để có thể đọc được các cái menu đồ ăn hay là một số cái bảng hiệu gì đó. Rồi trên đường đi thì mình sử dụng kết hợp cả app bản đồ của Hàn Quốc lẫn Google Maps. Do đó thì cái chuyến đi của mình, mặc dù là ở Hàn Quốc người ta không có sử dụng nhiều tiếng Anh, nhưng mà mình vẫn cảm thấy rất là ổn. Khi mà lên lịch trình các điểm đến thì các bạn nhớ nghiên cứu luôn các cái địa điểm đó gần với trạm metro nào, chính xác luôn là lối ra số mấy, thì cái điều này sẽ giúp các bạn tiết kiệm được khoảng cách đi bộ rất là đáng kể. Đối với người mà lần đầu đi Hàn Quốc thì mình khuyên là nên đi metro nhiều hơn là đi bus, bởi vì đi bus sẽ hơi phức tạp hơn chút xíu. Đối với các art lover như mình, những người thích đi bảo tàng nghệ thuật và gallery, thì ở bảo tàng nghệ thuật thì tất nhiên các bạn sẽ tốn vé. Giá vé thì dao động khoảng 5.000 đến 7.000 won, có thể thời điểm mình nói bây giờ là đã thay đổi chút xíu rồi. Một số nơi sẽ mắc hơn, có giá khoảng 10.000, 14, 15.000 won. Thì thực ra là mình đi cũng rất tiết kiệm, những cái nơi đó mình ít khi vào. Và cái nội dung ở những chỗ đó thường cũng không hợp với gu của mình. Trước khi mà đến các cái bảo tàng gallery thì mình khuyên các bạn nên check trước online là cái lịch mở cửa của họ. Thường các cái bảo tàng gallery họ hay đóng cửa vào một số ngày nhất định trong tuần, ví dụ như thường là thứ Hai. Tuy nhiên họ vẫn sẽ có những cái lịch đóng cửa khác tùy vào điều kiện, ví dụ như là họ chuẩn bị cho các cái triển lãm mới, hoặc là họ cần cái bảo trì, sửa chữa lại cái công trình của họ thôi. Ngoài các cái gallery bảo tàng hiện đại ra thì mình nghĩ là các bạn đã xem video này, các bạn cũng nên ghé thăm các cái cung điện, các cái di tích cổ của Hàn Quốc. Thì những cái công trình này thường có cái phong cách kiến trúc đó là cổ kính và có những cái chi tiết trang trí theo truyền thống của Hàn Quốc. Nó rất là đẹp, chắc chắn các bạn sẽ rất là thích. Ở bên ngoài nhìn vào thì thấy mấy cái nước đồng văn giống nhau, nhưng mà khi mà mình đến tận nơi, mình xem tận mắt các cái công trình cổ, những cái tác phẩm nghệ thuật cổ ở Hàn Quốc, thì mình sẽ cảm nhận được sự khác nhau rất là rõ ràng giữa Hàn Quốc, Việt Nam, Trung Quốc và Nhật Bản như thế nào. Đối với người lần đầu du lịch Hàn Quốc thì chắc chắn các bạn sẽ có một cái sự phân vân nhẹ giữa Busan và Seoul, thì cũng dễ hiểu thôi, bởi vì các bạn sẽ nghe nói nhiều về hai thành phố này. Đây là hai thành phố lớn nhất và phổ biến nhất về du lịch của Hàn Quốc. Thì tuy nhiên nếu mà giới hạn lại một chút xíu cụ thể về cái sở thích đi xem các cái triển lãm mỹ thuật, đi xem tranh này kia đó, thì nếu các bạn sẽ phải lựa chọn như một trong hai vì lý do này nọ, thì mình khuyên các bạn nên ưu tiên Seoul hơn, bởi vì Seoul sẽ có nhiều thuận lợi và có nhiều lựa chọn cho các bạn để xem hơn. Nếu như ngân sách của các bạn có hạn thì các bạn có thể tham khảo cái lịch trình đi của mình, bởi vì mình đi du lịch cũng rất là tiết kiệm và mình có hẳn một cái playlist về du lịch Hàn Quốc ở trong kênh YouTube của mình. Thì lần đầu đi thì mình cũng tiết kiệm nên là mình chỉ tập trung đi vào Seoul thôi. Một lý do khác để mình ưu tiên Seoul hơn Busan đó là vấn đề giao thông. Thì do cái địa hình của Seoul nó bằng phẳng hơn Busan, cho nên là cái hệ thống giao thông nói chung và đặc biệt là hệ thống giao thông công cộng nói riêng ở Seoul nó sẽ phủ tốt hơn ở Busan. Mình cũng có cái cảm giác là mật độ các cái trạm metro lẫn mật độ các cái địa điểm mà mình muốn đến như là gallery, bảo tàng, di tích đẹp này nọ ở Seoul hình như là nó cao hơn ở Busan á. Do đó là sau khi đi cả hai nơi thì mình cảm thấy là Seoul đi tiện hơn Busan đó các bạn.
Như mình vừa mới nói, các cái địa điểm du lịch ở Busan nó dàn trải ra rất là rộng. Các cái bảo tàng lớn đa số là xa khu trung tâm không à. Thì những cái địa điểm mà mình sắp nhắc tới đây đa số sẽ ở gần phía Haeundae. Do đó các bạn quan tâm có thể cân nhắc cái nơi ở của mình. Giờ thì mời các bạn nhìn lên map Busan với mình nha. Như các bạn thấy ở trên map thì đây là khu Haeundae. Còn đây là khu vực các cái trung tâm hội nghị triển lãm và bảo tàng lớn. Cái khu này có tên là Bexco. Thì các bạn sẽ bắt metro đến trạm Bexco. Thì gần đây ta sẽ có Busan Museum of Art, bảo tàng nghệ thuật Busan. Chỗ này rất là lớn ha. Đối diện thì các bạn sẽ thấy có Bexco là cái trung tâm hội nghị triển lãm Busan. Ở đây quanh năm thì sẽ có các cái event lớn, nhưng mà các bạn có thể sẽ chú ý hơn là cái sự kiện Art Busan thường tổ chức vào tháng 5. Như vậy nếu mà các bạn du lịch Busan vào tháng 5 thì có thể các bạn sẽ đi xem được Art Busan, sau đó thì các bạn đi qua bảo tàng nghệ thuật Busan để tham quan tiếp. Chưa hết nha, ở ngay bên hông bảo tàng nghệ thuật Busan thì ta sẽ có Space Liu Fan. Đây là một cái gallery tư nhân giới thiệu các cái tác phẩm của Liu Fan, một nghệ sĩ điêu khắc và vẽ tranh rất là uy tín của Hàn Quốc. Ở đây họ không cho quay phim bên trong, cho nên là tin mình đi thì đi chỗ này bản thân cái kiến trúc và cảnh quan của nó đã là một cái tác phẩm đẹp rồi. Với du lịch Busan thì với 3 cái điểm mình vừa mới chỉ ra trên bản đồ thì có khi cũng đủ rồi đó. Tuy nhiên nếu các bạn còn nhiều thời gian và cũng thích nhiếp ảnh giống như mình thì các bạn có thể xem thêm Goin Museum Photography nha. Bảo tàng nhiếp ảnh Goin thì nó nằm trong một cái khu dân cư yên tĩnh và xinh xắn á. Vị trí này của bảo tàng thì nó hơi lỡ cỡ bởi vì nó không có gần cái trạm metro nào hết. Nếu các bạn chịu tìm hiểu đi bằng bus thì có thể sẽ đỡ cực hơn. Chứ mình đi bộ từ khu bảo tàng nghệ thuật Busan qua là muốn xỉu luôn á. Ở bảo tàng nhiếp ảnh Goin thì ở tầng dưới họ là một cái khu trưng bày và bán những cái ấn phẩm về nhiếp ảnh, những cái quyển sách mà liên quan đến các cái triển lãm họ đã làm trước đó. Thì đối với các bạn mà mê sách ảnh thì các bạn có thể cân nhắc mua sách ở đây, bởi vì những sách này các bạn sẽ rất khó mua ở nơi khác. Khu trưng bày ở trên lầu thì nó rất là rộng. Ngoài ra mình rất là thích cái khu vực sân thượng của tòa nhà. Bạn có thể ra đây ngồi nghỉ ngơi sau khi mà vừa xem xong triển lãm. Nếu mà các bạn đến đây vào buổi chiều thì ánh nắng rất là đẹp nha. Vừa rồi là các điểm chủ yếu ở phía đông của Busan gần khu Haeundae. Nếu các bạn chọn ở khu trung tâm thì sẽ có Seomyeon Museum of Art. Thì cái chỗ này nó cũng nhỏ thôi, nhưng mà đi lại nó tiện và nó cũng gần phố cà phê Cheongbon. Nên là theo mình các bạn có thể đến đây vào buổi chiều, sau đó ghé vào phố Cheongbon để đi cà phê và đi chơi vào buổi tối. Tay trái. Đâu có hay uống cộng, thỉnh thoảng người mời rủ đi mới uống. Giờ đây năm ngoái đi Seoul thì uống Starbucks. Toàn là những thứ ở Việt Nam ít làm, xong anh đi Hàn là. Tiếp theo sẽ là 2 gallery tư nhân mà mình đã đến xem ở Busan. Open Space Bear nằm ở gần trạm Chung'an ở một cái con đường nằm trên dốc cao á, có tên là Dongwon-gil. Đây là một gallery về nghệ thuật đương đại và họ có cái xu hướng thoát ra khỏi cái hệ thống kinh viện, tức là cố gắng làm những cái điều rất là phi truyền thống. Khi mà mình đến đây thì rất là mắc cười là mình không có thấy bóng dáng nhân viên, không ai đón tiếp, cũng như là không ai ra ngó coi là có người đến hay không vậy đó. Mình cứ đến xem, mình lên lầu xem hết tất cả các tác phẩm rồi mình rời đi. Ở phía trước Open Space Bear thì Dương vừa mới tham quan ở đây và cảm thấy rất là thích, rất là hài lòng. Bây giờ thì theo như bản đồ thì có một gallery khác cũng gần đây, đi bộ chắc khoảng chưa tới 1 cây. Gallery Playlist thì gallery này cũng nằm gần trạm Chung'an luôn, giống như là Open Space Bear đó, nhưng mà nó ở hướng khác và nó nằm trên một con đường nhỏ có tên là Daejeon 13. Mình khá là khó tiện cảm với gallery này ha, mời các bạn nhìn qua nha.
Tiếp theo, Gallery SAP là một điểm đến rất là thú vị ở Busan, highly recommended nha. Thì mình chắc chắn là nơi này không nằm trong các cái tour du lịch hay là các cái review du lịch Busan khác mà trước mình đâu nha. Các bạn chỉ cần đi metro xuống ngay trạm Nampo, lối ra số 4. Khu vực này á, nó là một cái khu mua bán sầm uất kế bên chợ cá Chagachi và khu phố đi bộ Beef Square. Khi mà đến tòa nhà này thì các bạn đi thang máy lên tầng 14 là sẽ đến Gallery SAP. Gallery này mình đánh giá rất là cao về cái sự tuyển chọn tranh của họ, nhưng ngay cả với những người không quan tâm về tranh thì đây vẫn là một điểm rất là đáng để đến và check in. Bởi vì sao? Bởi vì ở đây có những cái khung cửa sổ, những cái view cửa sổ rất là đẹp để nhìn xuống thành phố Busan, nhìn về nhiều phía. Thì nhiều bạn sẽ đến các cái tháp Busan sẽ để tham quan, để nhìn cảnh thành phố Busan nha. Nhưng mà đối với mình, có thể là mình không cần đến tháp Busan, mình có thể đến Gallery SAP để nhìn cũng vẫn đẹp. Busan tất nhiên là còn rất là nhiều nơi đáng quan tâm. Tiếc là vì không có thuận lợi cái đường đi của mình, hoặc là vì không phải gu của mình cho nên là mình đã không đến. Tuy nhiên ở đây mình vẫn sẽ giới thiệu cho các bạn tham khảo nha. Museum 1 hay mình thấy ghi là Museum 1 á, chỗ này cũng gần trạm Bexco và chắc là nhiều bạn sẽ thích. Bởi vì đây là một nơi thiên về digital art. Các cái trải nghiệm nghe nhìn thì nó cũng giống như các bạn ở Việt Nam đi các bảo tàng Van Gogh này kia đó. Thì chỗ này giá vé khá là cao nha. Và thời điểm mà mình đến Busan là nó khoảng 18.000 won cho người lớn đó. Bây giờ có thể là sẽ mắc hơn chút xíu. Art Museum Busan, chỗ này thì nằm ở phía nam của thành phố và cũng là hơi xa đó nếu mà đi từ trung tâm của Busan. Nếu mà so với khu Bexco và Hyundai thì là nó cực kỳ xa luôn đó các bạn. Theo mình thì xem trên website chính thức của họ thì mình thấy đây là một nơi trưng bày nhiều tác phẩm về nghệ thuật đương đại, thiên về sắp đặt và ứng dụng kỹ thuật số. Tuy nhiên mà mình thấy nó nằm trên một cái bán đảo riêng biệt và hoàn toàn không có tuyến metro ở đây, chỉ có bus thôi, thành ra là mình cũng ngại mình không có đi. Museum of Contemporary Art, bảo tàng nghệ thuật đương đại. Nếu mà các bạn ở khu trung tâm của Busan và không có ngại đi xa đó thì sau khi mà tham quan Art Museum, các bạn có thể đi thêm về phía tây sẽ có bảo tàng nghệ thuật đương đại Busan. Đây nè, mời các bạn nhìn trên bản đồ ha. Chỗ này thì nó cũng nằm trên một cái bán đảo và cũng chỉ có thể đến bằng bus chứ hoàn toàn là không có tàu điện. Như vậy là vừa rồi mình vừa mới giới thiệu với các bạn những địa điểm đáng chú ý dành cho người yêu thích mỹ thuật khi đến Busan. Thì bởi vì mình làm vlog cho nên là mình check in rất là nhiều nơi. Chứ thực ra là các bạn đi du lịch ngắn ngày, các bạn chỉ cần chọn một cái khu vực nào đó để ở và có thể đi được 2-3 điểm là tốt lắm rồi. Theo mình thì ngoại trừ cái vấn đề giao thông ở Busan hơi bất tiện thì mình thấy Busan vẫn là một nơi rất là dễ chịu để du lịch, bởi vì là thời tiết ở đây thì nó cũng êm ả hơn Seoul. Thí dụ là lạnh thì nó không có quá lạnh, nóng thì nó cũng không quá nóng, và về mặt giá cả thì nó cũng mềm hơn so với Seoul. Vlog này mình xin được phép tạm khép tại đây, mà các bạn xem tiếp phần sau mình sẽ nói về Seoul nha. Địa chỉ cụ thể của những cái điểm đến thì mình sẽ để dưới phần chú thích của video này. Xin cảm ơn các bạn đã xem và ủng hộ kênh vlog của mình. Xin chào và hẹn gặp lại. Annyeong.